Người ta đi du lịch để chữa lành, còn mình thì đi như thể đây là lần cuối được đi vậy. Lịch trình dài đặc từ sáng tới khuya, hết bay đến Phú Quốc, lại đi tàu qua Hà Tiên, rồi từ Hà Tiên lại sang Châu Đốc, còn đổ bộ xuống Cần Thơ nữa. Nhiều khi cứ nghĩ mình là siêu nhân nên mới có thể lên được cái lịch trình quái đản như vậy. Ấy vậy mà những người bạn đồng hành không hề than vãn, tụi mình vẫn rất là vui, được cười thật nhiều, được ngắm biển thật lâu, được tìm hiểu văn hóa miền Tây và nhận ra rằng cuộc sống này có quá nhiều điều đẹp đẽ để tụi mình tiếp tục khám phá. Nếu bạn đang xem video này, mình hy vọng vài phút sắp tới sẽ khiến bạn muốn xách ba lô lên và đi đâu đó tận hưởng mùa hè rực rỡ này. Mình là Amy và đây là hành trình du lịch quái đản từ Phú Quốc sang các tỉnh miền Tây của mình. Passengers on this flight, please board train gate. Hi, xin chào tất cả mọi người, mình là Amy. Chào mừng mọi người đến với kênh Amy Take the Trip. Hôm nay mình đang có mặt tại sân bay Đà Nẵng để di chuyển đi Phú Quốc. Sau đó thì mình sẽ từ Phú Quốc đi du lịch sang các tỉnh miền Tây nữa. Mình đảm bảo là cái chuyến du lịch này sẽ khá là thú vị đó. Đồng hành với mình là có những 3 người bạn đồng nghiệp cũ của mình nữa. Và mình mong mọi người sẽ ủng hộ những video sắp tới của mình nha. Yeah! Hi mọi người, giờ mình đi Campuchia nghe. Nằm ở trong cái Bên cạnh Campuchia luôn đó. Chuyến đi lần này của tụi mình thì có rất là nhiều người Ấn Độ ở trên máy bay luôn. Thì lần nào đi Phú Quốc thì mình cũng thấy là có rất là nhiều khách Ấn Độ đến với Phú Quốc. Say hi đi. mọi người có biết vì răng mà 4 người ngồi 4 góc đi không, là muốn ngồi cạnh cửa sổ nè mọi người, mà cửa sổ là sướng hết trơn luôn. Phú Quốc, tỉnh An Giang. Thời gian bay đến sân bay quốc tế Phú Quốc dự định là 1 giờ 30 phút bay. Giờ bay của mình là 5 giờ 25, nhưng khi máy bay vừa mới lăn bánh thì có một hành khách bị đau tim, nên phi công bắt buộc phải vòng ngược lại. Và thế là mình bị delay thêm 30 phút luôn mọi người ơi. Nhưng không sao, vì ngay sau đó mình đã được cất cánh. Cái khung cảnh nhìn Đà Nẵng từ trên cao thiệt là xao xuyến, đẹp quá đi mất. Mình đã tới rồi mọi người ơi, hiện tại thì Phú Quốc có vẻ là mới mưa xong nên là cái nền nó hơi ướt ướt. Nhưng mà hiện tại là hết mưa rồi đó. Theo dự báo thời tiết thì tối nay sẽ không có mưa, nhưng mà lúc mình tới thì thấy nền ở ngoài cũng ướt ướt. Mà chắc cũng không sao vì tụi mình sẽ đi ô tô. Bây giờ mọi người đang đi xuống máy bay, mình đang đợi cho khách nước ngoài đi xuống hết rồi mình thẳng xuống. Hi, chúng tôi đã tới Phú Quốc. Trời ơi không biết Ôi sao? mày đi không nhanh đâu. Đáng lẽ là phải nói liền chứ gì. Thôi mà mới khởi đầu chuyến đi thôi mà Giang. Nhà vệ sinh này, nhà vệ sinh này. Đi toilet tí đi. Dạ em đặt xe rồi. Dạ tụi em lỡ đặt rồi. Sau khi ra khỏi sân bay thì tụi mình bắt xe đến quán ăn Hàn Quốc ở đường Trần Hưng Đạo để ăn tối. Mình có hẹn thêm 2 người bạn đang ở Phú Quốc sẽ đồng hành cùng mình trong những ngày du lịch tại Phú Quốc nữa. 2 bạn sẽ đến sau. Không gian quán khá là rộng rãi. Mình được giới thiệu là ở đây bán đồ ăn rất là ngon, mà giá lại phải chăng nữa. Mọi người có thể thử nha.
Một hồi sau thì hai người bạn của mình cũng đã tới. Các món ăn ở đây thật sự rất là đầy đặn, cảm giác rất là đáng tiền, cộng thêm có người nướng cho ăn nữa, sướng quá đi thôi. Quay lại đi. Phải muốn ăn cái sợi. Phải không? Nhưng mà em cứ đừng em đừng nghĩ em mệt lắm Thịnh Hạnh á. Chở lên chùa cái là mình cứ thăm biết rồi. Lắm Thịnh Hạnh á. Em cứ nghĩ là chơi vui quá luôn. Không mệt. Ba chập. Chỉ dành tiền ăn quốc chứ mới đổ tiền vô đây ăn chứ. Thịt này ngon kiểu thịt này ngon. Không phải có đá vô nó. Em mà sắc không ngọt gà thì có lời thao đao bên dưới mình. Em mới đi ra đó là em Giang có mình em đừng có đánh đồng như người khác mình đây chị làm tôi coi. muốn ăn lắm chim chăm không Đã đi em tự cho đấy hả? Trời ơi. 80 cm. có người họ xây nhiều nhất là Sau khi ăn xong thì quán có chuẩn bị sữa chua miễn phí cho mọi người. Mọi người nhớ phải dùng thử nha, ngon lắm á. Và đây là tổng bill bữa ăn của 6 người. Đối với mình thì giá này rất là phải chăng. Còn mọi người thì sao? Comment cho mình biết nha. Sau khi ăn xong thì tụi mình về khách sạn ở trung tâm Dương Đông để tắm rửa thay đồ rồi đi chợ đêm. bây giờ tụi mình đang di chuyển ra chợ đêm Phú Quốc. Vì thuê khách sạn ở ngay trung tâm Dương Đông nên mình chỉ tốn vài bước chân là có thể đến ngay chợ đêm rồi. Nhưng xui rủi thay là vì tụi mình đi khá là trễ, tầm 11:30 nên là chợ đêm đã đóng cửa gần hết. Tụi mình đành phải quay lại khách sạn để nghỉ ngơi, rồi mai còn đi Vinpearl sớm nữa. Dẫn chợ đêm Phú Quốc đúng là đêm luôn. Không hàng quán nghỉ rồi. Mấy giờ rồi hả? Mấy giờ rồi? 11 giờ mấy quá. 11 giờ 11 giờ 27 phút. 11 giờ 27 phút mà hết rồi. Chào buổi sáng tất cả mọi người, tụi mình sẵn sàng mọi thứ để đến sân bay Phú Quốc rồi. Vì Vinpearl Melia sẽ đón tụi mình tại sân bay.
Tụi mình đi nhóm 6 người nên đã đặt sẵn một căn villa 3 phòng ngủ. Mọi người cố gắng xem hết video này để mình review về giá cả và căn villa ở Vinpearl Melia cho mọi người nha. Sau khoảng 50 phút thì tụi mình đã đến Vinpearl Melia Phú Quốc. Xe đi rất là êm ái, tài xế thì vô cùng nhiệt tình. Khi đặt lưu trú ở khách sạn hay villa ở Vinpearl thì mọi người sẽ được đưa đón miễn phí tại sân bay từ lúc đi cho đến lúc về. Ưu điểm là tiết kiệm tiền di chuyển, có nhược điểm là Vinpearl chỉ đón trả tại sân bay chứ không thể đến điểm khác được. Mọi người lưu ý để sắp xếp lịch trình nhé. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình đang có mặt tại Melia Vinpearl Phú Quốc. Mình đang làm thủ tục để check-in cũng như là sau đó thì mình sẽ quét mặt để di chuyển qua VinWonder chơi trước, tại vì 3 giờ thì tụi mình mới được nhận phòng. Mà bây giờ thì còn sớm nên là sẽ di chuyển qua VinWonder chơi cho tới khi nhận phòng luôn. Khi làm thủ tục thì mọi người sẽ được nhận một tờ giấy tất tần tật thông tin, lịch trình, thời gian di chuyển và các dịch vụ được sử dụng tại Vinpearl. Mọi người chỉ cần follow theo thì sẽ có một chuyến đi hoàn hảo. Giờ tụi mình sẽ đi VinWonder. Nghe giọng cái kia. Giọng như đàn ông vậy. Giọng trầm. Bây giờ tụi mình sẽ di chuyển sang VinWonder. Vinpearl Melia có sẵn xe bus miễn phí đưa đón theo khung giờ. Mọi người có thể canh giờ để đi, hoặc nếu không tiện thời gian thì có thể ra phía trước bắt xe taxi xanh của Vin cũng ok la. Vì mỗi 1 tiếng thì mới có xe bus miễn phí nên mình thấy chờ đợi cũng khá là lâu á. Chi phí đi xe taxi xanh qua VinWonder cũng chỉ từ vài chục nghìn thôi nên cũng khá là ổn cho ai không muốn chờ đợi. Cuối cùng là cũng phải đi xe buýt. Rồi chúng ta sẽ lên chiếc xe buýt này. Cái gì à? Có cái bài hát gì của xe buýt không? Tôi biết 2 tầng á. Xe buýt 2 tầng á. Tôi biết 2 tầng hát không? Tôi biết 2 tầng ở dưới Nam Đảo. Tầng dưới Nam Đảo. Mình á. Xe buýt 2 tầng dưới Nam Đảo. Quay đi. Chào. Đẹp á. Cái nào nữa? Anh chị mình đi VinWonder là mình xuống đây à? Đẹp quá ha. Ôi đẹp quá. Đẹp thế. Wow, đẹp quá đi. Ủa, đúng không đâu đó. Hi. Điều mà mình tiếc nhất trong chuyến đi Phú Quốc này là tại sao mình chỉ ở Vinpearl 2 ngày 1 đêm chứ. Vì thực sự VinWonder quá rộng, mình không thể đi chơi hết chỉ trong 1 ngày. Nếu mọi người đến Phú Quốc thì hãy ở đây ít nhất là 3 ngày 2 đêm nha. Khi lưu trú tại Vinpearl thì mọi người sẽ được miễn phí vui chơi tại VinWonder và Safari, quá là hời luôn. Mà chi phí cũng rẻ nữa, như tụi mình đi 6 người thì chỉ tốn mỗi người là 1,9 triệu thôi. Nếu mọi người mua vé lẻ tại VinWonder và Safari thì cũng đã 1,5 triệu rồi. Nên mình highly recommend mọi người nên mua theo gói combo sẽ rẻ hơn rất là nhiều. Nếu ai ở Vinpearl thì mình đi lối này.
Wow. Khoảnh khắc vừa bước vào VinWonder Phú Quốc, cảm giác đầu tiên của mình là choáng ngợp. Mọi thứ ở đây giống như một thế giới hoàn toàn khác, đầy màu sắc, náo nhiệt và khiến người ta có cảm giác như vừa được quay lại tuổi thơ. Kiểu chỉ mới bước vào thôi mà cảm giác là full of energy rồi. Và mình hiểu vì sao có người nói đến VinWonder không phải để đi cho biết mà là để thật sự được vui chơi hết mình. Còn với mình thì chưa chơi trò nào nhưng máy quay đã đầy bộ nhớ mất rồi. Và rồi, thứ khiến mình đứng hình vài giây chính là khu lâu đài trung tâm, đẹp như bước ra từ một bộ phim Disney ngoài đời thật. Tòa lâu đài khổng lồ với kiến trúc châu Âu nổi bật giữa cả công viên, càng về chiều lên đèn lại càng lung linh và cho cảm giác như đang lạc vào một thế giới cổ tích. Đây cũng là một trong những góc check-in nổi tiếng bậc nhất ở VinWonder, nhưng thật sự đứng ngoài nhìn bằng mắt thật còn đẹp hơn rất là nhiều so với trên hình. Và tất nhiên, mình đã chụp ở đây hơn 100 tấm ảnh mới chịu đi tiếp. Sau khi chụp 7749 kiểu ảnh thì mình đã di chuyển sang cung điện Hải Vương để xem show cho cá ăn. Kinh nghiệm của mình là mọi người nên thuê xe điện để nhân viên chở đi cho khỏe, chứ VinWonder rộng lắm, đi bộ mệt dữ thần luôn. Mình đi bộ nên bị trễ giờ coi show cho cá ăn luôn. Mọi người đi theo hướng dẫn, rồi đến khi thấy con rùa lớn này thì là đúng nơi rồi. Nơi này sẽ là nơi diễn ra show nàng tiên cá luôn đó. Mình sẽ để lịch trình biểu diễn của các show trên đây cho mọi người nắm rõ để lên lịch trình cho hợp lý nha. Ôi đẹp quá. Mình nghĩ thủy cung là một trong những nơi đáng tiền nhất ở VinWonder Phú Quốc. Vừa bước vào là cảm giác như được đi trong thế giới hoàn toàn khác. Ánh đèn xanh, những đàn cá bơi xung quanh và không gian đẹp đến mức cứ quay máy lên là có clip xinh. Dạo chơi ở Vinpearl một chút thì tụi mình quay ngược về Vinpearl để ăn trưa. Trong gói combo tụi mình đặt có buffet 3 bữa nên rất là tiện. Đồ ăn ở Vinpearl mình thấy rất là ok, có đủ các loại thức ăn từ Á đến Âu phù hợp cho cả người Việt lẫn khách nước ngoài. Không gian rộng rãi thoáng mát, rất là sang trọng. Khoai lang đu vậy. Cái này là buffet trưa nha mọi người. Có đủ các loại bánh, cây, hamburger, salad. Bên đây là chắc là phở hay gì đấy, gì là phô mai nhí. Thịt cừu. À, ủa? Ủa? Đi đâu thế?
Ôi, sao mới vào mà ăn bánh xèo rồi? Sorry, rất bánh xèo rồi. Sao ở buffet mà ăn bột liền vậy? Ở Đà Nẵng không có bánh xèo. Ôi chị ơi. Ôi, Đà Nẵng không có bánh xèo quá. Ở Đà Nẵng. Có sữa kìa, hay là đây có sữa? sữa. Mấy giờ là có xe lại? Từ giấy này. Ví dụ mà 3 ngày 2 đêm, 3 ngày 2 đêm là tính bao nhiêu? 2 giờ sáng. Bữa bên anh đi 2 giờ sáng. Áo phèo hết luôn quá à. Thì vẫn rẻ. Cũng rẻ. Có thời gian ơi ra chơi chừng đó rồi. Ủa họ đem giấy cho mình cái gì? Họ đem giấy cho mình vậy? Giấy nữa hồi nãy mấy thằng nó lấy hàng. Lấy mấy thằng đó, hồi nãy mấy thằng nó lấy không biết là Nhà mẹ đổ bánh xèo dễ dàng. Có ăn đâu? Mẹ có xem video thì mẹ đừng có trách con, đừng có la con nha mẹ. Ăn no phủ phê rồi thì tụi mình tức tốc chạy sang lại Vinwonder để xem show nàng tiên cá. Chàng ơi, suýt nữa là trễ giờ, người ta không có cho vô rồi. Mọi người nhớ đi đúng giờ hoặc sớm hơn để có chỗ đẹp xem nha. Đừng như mình đi quá sát giờ nên thành ra là đứng tích ở phía sau, xem không có được đã gì trơn. Mà hên đâu là mình cũng coi được ok la. Thôi cũng không sao, nếu mọi người trễ show đầu tiên thì có thể xem vào show thứ hai vào lúc 3:30 nha.
Sau khi xem show nàng tiên cá xong thì tụi mình đi sâu vào bên trong để xem thủy cung. Thật sự nơi này nó đẹp điên lắm mọi người. Vô số loài cá đẹp, cứ đứng vào là có hình đẹp. Đi mà tay thì cầm điện thoại quay, mồm thì cứ xích xoa mãi thôi. Thực sự mình thấy đi VinWonder quá sức là đáng tiền. Mọi người phải thử nha. Hằng chồng chị tắm ngay đi Hằng. Wow. Mọi người nhìn cá này có liên tưởng của mình không? Đẹp quá. Lần đầu tiên thấy con cá này ở ngoài đời luôn. Bây giờ chúng ta sẽ đi tham quan cung điện băng giá The Frozen Place. Gì đây? Chiến cung. Wow, chiến cung. Đây là chiến cung cái chữ cạch rồi đây. Tôi đã phim rồi. Vô đây chụp hình này. Bây giờ thì mình tiếp tục đi quanh tham quan và chơi một vài trò chơi trong VinWonder. Vì thời gian có hạn nên mình cũng chưa chơi được các trò chơi mạo hiểm nữa. Chỉ kịp đi quanh tham quan và quay cho mọi người xem, rồi lại về Vinpearl để nhận villa. Nên mới nói nếu mọi người dự định đi Vinpearl thì nên ở 3 ngày 2 đêm thì mới đủ để chơi hết tất cả các trò chơi trong này.
67. Если вам нужна помощь. Tụi mình trở lại Vinpearl Melia để nhận căn villa 3 phòng ngủ. Mình thuê căn này với giá là 1,9 triệu cho mỗi người. Không gian sang trọng, hơi hướng cổ điển, có hồ bơi riêng. Khi thuê căn này thì tụi mình được miễn phí đưa đón, vé chơi VinWonder và Safari. Đi càng đông thì giá càng hời. Bây giờ thì mời mọi người đi tham quan căn villa của mình nha. Bây giờ là dọn phòng nè, bây giờ là cuộc chiến của Cẩm Giang nè. Ủa Giang ơi, cô nhớ. Thì cái phòng đấy, cái nữa. Họ buồn cũng được hết trơn á. Rồi, thôi, cái này theo anh thì nãy hỏi đây rồi. Rồi. Rồi, chị tập trung đây rồi. Rồi, đây là cuộc chiến giữa chọn phòng giữa ba người. Đầu tiên, từ từ xin lỗi nè. Em phải đọc tên cái couple đó. Em phải đọc tên couple, ví dụ là Giang Hằng hay gì đó. Rồi. Chẳng qua. Đây là cuộc chiến giữa những couple. Đầu tiên, Cẩm Giang, Thúy Hằng. Rồi, Ngọc Ánh, Minh Anh với lại Bảo Vy. Trái chào anh Tây hả? Trời ơi, đồ tôi, cô này đồ tôi, cái cô này tôi lắm rồi. Nói em cái này, họ kéo của bao gia đình. 4, 2, 3. Sau khi chia phòng xong thì mình tắm rửa rồi chạy ngay qua VinWonder để xem show One. Trời ơi, chạy hết tốc lực mới vào kịp xem show á mọi người. Hey, nay cũng vắng khách nên mình cũng bon chen được chút ít. Mời mọi người thưởng thức show One nha. Câu chuyện, nhưng câu chuyện là chưa có hồi kết. Bạn phải hoàn thành câu chuyện, nếu không
Sau khi xem show xong thì tụi mình về Vinpearl để ăn tối. Bữa tối cũng là buffet luôn. Đồ ăn thì rất là đa dạng, không có bị trùng với những món ở lúc trưa. Có hải sản nướng vô cùng tươi ngon, còn có cả sashimi nữa. Bánh trái vô cùng đầy ắp, rất là đáng tiền à nha. Ăn xong thì tụi mình cũng đuối quá nên cả đám kéo nhau về villa nghỉ ngơi để sáng hôm sau dậy ra biển sống ảo. Video này đã khá là dài rồi, mình xin kết thúc tại đây và sẽ còn những tập tới vô cùng hấp dẫn. Mong là mọi người sẽ ủng hộ cho những tập tiếp theo của mình nha. Bye!